Xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đến với Savory Days. Ở trong video ngày hôm nay thì chúng mình sẽ cùng học cách làm một món bánh rất quen thuộc với cách làm khá đơn giản nhưng mùi vị thì là cực kỳ ngon, là bánh tart trứng kiểu Hồng Kông nhé. Món bánh này thì gồm có 2 phần, ở bên ngoài là lớp vỏ giòn mùi, còn ở giữa là kem trứng mềm béo mịn và thơm, hơi giống với kiểu của bánh flan hay là kem caramel. Và chúng ta sẽ bắt đầu với việc chuẩn bị phần vỏ bánh. Để làm vỏ bánh thì ta sẽ cần các nguyên liệu như sau: 230g bột mì đa dụng, 60g đường bột, một trứng gà cỡ lớn khoảng tầm 60g nếu cần cả vỏ, một chút vani và 125g bơ nhạt. Bởi vì mùi vị bơ thì quyết định khá nhiều đến mùi vị của đế bánh, cho nên là để làm bánh này các bạn hãy chọn dùng bơ động vật và lại có mùi vị thơm ngon một chút, như vậy thì đế bánh của chúng ta sẽ ngon hơn. Bước đầu tiên chúng ta sẽ cho toàn bộ 125g bơ vào âu. Các bạn lưu ý là phần bơ này thì đã được để hết lạnh và bơ rất là mềm nhưng mà chưa đến mức bị chảy nước. Tiếp theo chúng ta sẽ rây đường xay vào bát. Nếu như không có loại đường bột hạt mịn nhỏ như trong video thì các bạn có thể sử dụng đường kính trắng thông thường. Tuy nhiên thì nếu như chúng ta có thể xay cho hạt đường nhỏ ra thì khi làm sẽ tốt hơn. Chúng ta sẽ trộn bơ với đường thật là đều tới khi bơ mịn và mượt. Ở bước này thì các bạn cũng có thể dùng máy đánh trứng và đánh bơ ở tốc độ thấp nhất. Tuy nhiên chúng ta sẽ chỉ đánh bơ tới khi mà hai nguyên liệu hòa quyện và bơ được mịn mượt thôi, chứ chúng ta không đánh bông lên giống như là khi ta làm bánh bơ hay là làm bánh quy chẳng hạn. Khi bơ và đường đã hòa quyện và trở thành một hỗn hợp mịn và mượt rồi thì chúng ta sẽ cho trứng gà vào âu và trộn đều. Và nếu như bạn muốn để bánh có vị thơm ngọt của vanilla thì ta cũng có thể cho thêm một chút vanilla chiết xuất. Và chúng ta trộn thật đều tới khi tất cả các nguyên liệu đều được hòa quyện. Và bước cuối cùng sẽ là trộn bột vào. Bởi vì lượng bột khá lớn nên là ta có thể rây bột thành 2 đến 3 phần và chúng ta trộn từng phần tới khi thật hòa quyện mới thêm phần bột tiếp theo. Sau khi ta đã trộn hết bột rồi thì chúng ta sẽ dùng tay và nhào thật nhanh tới khi bột quyện thành một khối là được. Ở bước này thì ta lưu ý là cố gắng thao tác thật nhanh và cố gắng chỉ dùng đầu ngón tay, tránh dùng cả bàn tay bởi vì hơi nóng từ bàn tay thì có thể làm cho bơ bị chảy. Chúng ta sẽ bọc kín cả khối bột với ni lông bọc thực phẩm hoặc giấy nến hay là giấy nướng bánh. Và sau đó thì chúng ta sẽ để toàn bộ khối bột này vào ngăn mát của tủ lạnh khoảng tầm 30 phút. Tới khi mà bột bớt dính và bớt ướt, có thể cắt và tạo hình dễ dàng thì chúng ta sẽ tiếp tục chuẩn bị phần đế bánh. Trong thời gian đợi chờ bột làm lạnh thì chúng ta sẽ chuẩn bị khuôn bánh. Ở trong video như các bạn thấy là mình có một số khuôn tát nhỏ bằng kim loại. Chúng ta sẽ chống dính cho các khuôn này bằng cách như sau. Trước hết thì ta xịt một lớp xịt chống dính vào khuôn và thoa thật đều ở quanh khắp lòng khuôn. Sau đó chúng ta sẽ rắc một chút bột vào lòng khuôn và xoay khuôn để cho phần bột này phủ đều lên khắp trong lòng khuôn. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ gõ khuôn để bột thừa rơi hết ra ngoài. Chúng ta cần làm bước chống dính khuôn này cẩn thận, bởi vì nếu như khuôn không được chống dính tốt thì bánh có thể sẽ dính chặt vào khuôn và sẽ rất khó gỡ ra khi hoàn thành. Nếu như không có gì chống dính giống như trong video thì các bạn có thể thay bằng dùng bơ mềm, quét một lớp ở bên trong khuôn rồi sau đó rắc bột giống như là mình làm ở trong video. Sau khi ta đã chống dính sang hết khuôn và lúc này bột đã bớt dính và ướt thì chúng ta sẽ tiến hành chia bột ra thành các phần nhỏ, mỗi phần nặng khoảng 20g. Tùy vào kích thước khuôn tart của bạn to hay nhỏ mà trọng lượng của mỗi phần bột ở đây có thể khác nhau. Nếu như chúng ta dùng không hết bột thì phần còn lại các bạn có thể bọc kín và sau đó để ngăn đá dùng trong khoảng từ 2 đến 3 tháng. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ ấn bột vào từng khuôn.
Có rất nhiều cách khác nhau để làm công việc này, tuy nhiên lưu ý chung cho bước này là phần bột cần có độ dày bằng nhau thì đế bánh sẽ đẹp hơn khi mà chúng ta cắt ra. Ngoài ra thì bột bánh nên cần được ép sát vào khuôn. Nếu như chúng ta làm bánh ở trong ngày trời nóng thì ta có thể cất bớt các phần bột mà chưa thao tác ở trong ngăn mát tủ lạnh. Đồng thời là sau khi mà làm xong một phần bột thì chúng ta cũng có thể cất lại khuôn vào tủ lạnh. Trong lúc chờ làm các phần tiếp theo như vậy thì chúng ta sẽ không sợ bơ bị chảy ra do là bột đợi quá lâu ở ngoài. Sau khi đã đặt tất cả bột vào khuôn thì chúng ta sẽ chuẩn bị nướng. Trước hết ta làm nóng lò ở 180 độ C trong khoảng tầm 10 đến 15 phút. Trong lúc chờ đợi thì chúng ta sẽ chuẩn bị một số miếng giấy nướng bánh hoặc là giấy bạc nhỏ và chúng ta sẽ áp các miếng giấy này lên mặt bột bánh giống như ở trong hình. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đổ đậu hoặc gạo vào đầy khuôn. Các hạt đậu hay gạo này sẽ giúp cho vỏ bánh không bị phồng lên quá nhiều trong khi nướng và giúp cho vỏ bánh của chúng ta giữ được hình dáng được đẹp hơn. Sau khi ta đã chuẩn bị xong hết tất cả các đế tát và lò đã đủ nóng ở 180 độ C thì chúng ta sẽ nướng đế bánh ở khoảng 180 độ C trong 5 đến 7 phút. Tới khi vỏ bánh bắt đầu cứng và hơi vàng thì chúng ta sẽ lấy ra ngoài và để cho vỏ bánh nguội bớt. Việc nướng vỏ bánh trước này sẽ giúp cho vỏ bánh của chúng ta được khô và có độ giòn bùi. Trong lúc đợi nướng vỏ bánh thì chúng ta có thể tranh thủ làm phần nhân bánh luôn. Để làm phần nhân bánh thì rất là đơn giản thôi, đây là những nguyên liệu mà chúng ta cần chuẩn bị. Để làm phần nhân bánh này thì trước hết chúng ta sẽ đánh trứng với đường cho tới khi đường tan hết. Tiếp theo thì ta cho sữa tươi và kem vào âu rồi trộn đều cùng với trứng với đường. Ở một số công thức thì thường là chỉ dùng sữa tươi hoặc là sữa đặc, tuy nhiên thì mình thích dùng thêm cả kem tươi bởi vì kem tươi sẽ giúp cho nhân bánh có vị thơm ngon và ngậy béo hơn khá nhiều. Sau khi trộn xong tất cả các nguyên liệu thì chúng ta sẽ lọc lại hỗn hợp qua dây để hỗn hợp được mịn hoàn toàn. Và bước cuối cùng rất đơn giản là chúng ta sẽ đổ các phần kem trứng này vào vỏ bánh rồi nướng ở nhiệt khoảng tầm 150 độ C trong 20 phút. Với món bánh tart trứng này thì chúng ta lưu ý là chỉ nên nướng bánh ở nhiệt độ thấp vừa phải. Đặc biệt là khi các bạn dùng lò nướng nhỏ, bởi vì nếu như nướng bánh với nhiệt quá cao hay là lửa trên quá cao thì phần mặt bánh sẽ rất dễ bị phồng và phần này thậm chí còn có thể cháy tạo thành một lớp màng khô ở trên mặt bánh. Và một món bánh trứng thành công là khi chúng ta có lớp vỏ giòn bùi, khô ráo cùng phần nhân bên trong rất mịn mướt và thơm ngậy. Chúc các bạn thành công với món bánh này và đừng quên chia sẻ thành quả của mình với các bạn bè khác của Savory Days nhé. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video khác của Savory Days.